Kênh Hồ Sơ TV xin chào quý vị và các bạn. Vâng, hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về chiến thắng Điện Biên Phủ và dấu ấn tác chiến trên không khiến địch bất ngờ, cùng với đó là những nơi lưu trữ, những tài liệu lịch sử quan trọng của dân tộc ta. Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ là kết quả của nhiều yếu tố, trong đó có nghệ thuật khống chế, bao vây trên không, cắt đứt cầu hàng không, chặn tiếp viện của địch cho cứ điểm Điện Biên Phủ. Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm 1954 là kết quả của nhiều yếu tố, trong đó có nghệ thuật khống chế đường không, bao vây trên không, cắt đứt cầu hàng không, chặn đường tiếp vận của địch cho tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ. Nhấn mạnh ở điều đầu tiên đó là, lần đầu tiên tác chiến phòng không quy mô cấp trung đoàn. Ta đã triệt tiêu hoàn toàn khả năng tăng viện, tiếp tế bằng đường không của địch, cô lập địch, từ đó nhanh chóng tiêu diệt tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ, giành thắng lợi hoàn toàn. Đây là sự hiệp đồng tác chiến quân binh chủng chặt chẽ, nhịp nhàng của nhiều lực lượng, thực hiện đánh địch cả ở dưới mặt đất lẫn trên không. Trong chiến dịch Điện Biên Phủ, lần đầu tiên chúng ta tiến hành tác chiến phòng không quy mô cấp trung đoàn, sử dụng lực lượng phòng không lớn hơn hẳn so với các chiến dịch trước đó, với một trung đoàn pháo cao xạ 37mm, trung đoàn 367, 5 tiểu đoàn và một số đại đội súng máy phòng không 12,7mm được biên chế trong các đại đoàn bộ binh. Trong đó, không quân Pháp có 2 phi đoàn máy bay cường kích, 1 phi đoàn máy bay vận tải và một số máy bay chỉ huy, trinh sát. Quân Pháp huy động tới 80% trong tổng số gần 400 máy bay ở Đông Dương sử dụng để tiếp tế bằng đường không, trinh sát, hiệu chỉnh cho pháo binh bắn phá, chi viện các cuộc hành quân, bắn phá các tuyến giao thông, kho trạm và khu vực nghi có quân ta. Bên cạnh đó, pháo còn được Mỹ viện trợ một số lượng lớn máy bay vận tải hiện đại để thiết lập cầu hàng không từ Hà Nội, Hải Phòng chi viện cho tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ. Để đánh bại thủ đoạn trên không của địch, Bộ Tư lệnh chiến dịch đã sử dụng đặc công tập kích sân bay, điểm đầu cầu hàng không của địch, sử dụng pháo binh pháo kích khống chế sân bay Mường Thanh và sân bay Hồng Cúm, không cho địch hạ cánh, buộc chúng phải thả dù tiếp tế trên không. Đồng thời, quân ta tổ chức các đội săn tây, bắn tỉa, tranh đoạt dù, không cho địch nhận hàng tiếp tế thả xuống, sử dụng bộ binh, công binh thắt chặt hệ thống chiến hào, bao vây thu hẹp phạm vi hoạt động của địch. Lực lượng phòng không được chỉ huy chiến dịch giao các nhiệm vụ bảo vệ giao thông vận chuyển, bảo vệ đội hình binh chủng hợp thành và hiệp đồng cùng các lực lượng khống chế đường không, cắt đứt cầu hàng không tiếp vận của địch cho quân đồn trú ở cứ điểm Điện Biên Phủ. Các đơn vị phòng không của ta đã chủ động xây dựng thế trận hợp lý, vững chắc với cách đánh sáng tạo giữa cơ động, phục kích và bám trụ, phát huy cao độ tính năng của vũ khí và hỏa lực tập trung. Trong khi di chuyển đội hình, lực lượng phòng không nòng cốt là trung đoàn pháo cao xạ 367 đã kéo pháo bằng tay, đưa pháo lên cao, ra giữa cánh đồng trống trải, vào gần cứ điểm để xây dựng thế trận phòng không chiến dịch và hậu phương chiến dịch từ Lạng Sơn, Cao Bằng đến Điện Biên Phủ. Chiến thuật này giúp ta giành quyền làm chủ vùng trời, khống chế hoạt động đường không vốn là chỗ mạnh, ưu thế tuyệt đối của địch. Nếu bạn thấy video này mang lại đầy đủ thông tin, cũng như kiến thức và tài liệu để cho các bạn tham khảo, thì các bạn tiếc gì một like, hãy ấn thích và đăng ký kênh Hồ Sơ TV, để kênh có động lực làm các video tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn bạn. Điều thứ hai chúng ta phải lưu tâm, đó là tuyệt đối giữ bí mật, tạo bất ngờ và chủ động tiến công. Với địa hình đèo dốc hiểm trở của Tây Bắc, bộ đội phòng không đã 3 lượt kéo pháo vượt dốc bằng tay, hành quân qua hàng nghìn km tiến vào trận địa áp sát địch, bảo đảm tuyệt đối an toàn và bí mật, đến trước giờ nổ súng. Với sự xuất hiện bất ngờ của pháo cao xạ, chúng ta đã làm đảo lộn mọi tính toán của địch, khiến phi công địch từ chỗ hết sức chủ quan chuyển sang hoang mang lo sợ. Bên cạnh đó, ta đã tập trung lực lượng cho các trận đánh then chốt và thời cơ quan trọng nhằm tạo ra hỏa lực phòng không mạnh. Quân ta cũng cơ động chuyển hóa kịp thời thế trận phù hợp với yêu cầu tác chiến, tạo được lợi thế bất ngờ. Trong điều kiện rừng núi có nhiều góc che khuất, các đơn vị phòng không đã ngụy trang giấu trận địa, sở chỉ huy nhằm tránh địch trinh sát, đánh phá để bảo toàn lực lượng. Với sự ra đời của lực lượng phòng không, nghệ thuật khống chế đường không trong chiến dịch Điện Biên Phủ đã hình thành, ta không chỉ đánh địch mặt đất mà có thể chủ động tiến công địch trên không, không chỉ đánh địch ở địa hình rừng núi mà có thể đánh liên tục dài ngày ở nơi địa hình trống trải. Sự hình thành và phát triển hiệp đồng chiến đấu chặt chẽ giữa bộ binh, pháo binh và phòng không là bước quan trọng của nghệ thuật sử dụng lực lượng khống chế đường không trong chiến dịch của quân đội ta. Trong chiến dịch Điện Biên Phủ, phòng không đã cùng các lực lượng khác bắn rơi 62 máy bay các loại của địch. Trong đó, trung đoàn pháo cao xạ 367 đã bắn rơi 52 máy bay địch và bắn hỏng hàng trăm chiếc khác. Trước sự phát triển của khoa học công nghệ, vũ khí trang bị kỹ thuật ngày càng hiện đại hiện nay, nếu chiến tranh xảy ra, tiến công đường không sử dụng vũ khí công nghệ cao sẽ là phổ biến.
Và những kinh nghiệm về chỉ đạo và vận dụng nghệ thuật khống chế đường không trong chiến dịch Điện Biên Phủ vẫn giữ nguyên giá trị. Vâng, và đó chính là chiến thắng Điện Biên Phủ và dấu ấn tác chiến trên không khiến địch bất ngờ. Còn bây giờ kênh Hồ Sơ TV xin mời các bạn chuyển sang nơi lưu giữ những giá trị lịch sử quý báu về chiến thắng Điện Biên Phủ. Bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ là nơi lưu giữ những tư liệu, hình ảnh chân thực, sống động về chiến thắng, lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp. Bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ tọa lạc tại phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên. Bảo tàng được khởi công xây dựng từ tháng 10 năm 2012 trên diện tích 22.000 m² và chính thức mở cửa đón khách vào ngày 5 tháng 5 năm 2014. Đây là công trình quy mô, hoành tráng và hiện đại bậc nhất tỉnh Điện Biên hiện nay. Công trình có ý nghĩa vô cùng quan trọng về lịch sử, văn hóa cũng như kiến trúc và phần nội dung trưng bày, đảm bảo các yêu cầu về chất lượng, kỹ thuật, xứng tầm với chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Trong những ngày lịch sử này, mỗi ngày bảo tàng tiếp đón hàng nghìn du khách từ khắp mọi miền của Tổ quốc. Trong hình là hoạt cảnh kéo pháo vào trận địa. Đây là khẩu pháo cao xạ 37mm do Liên Xô sản xuất viện trợ cho Quân đội Nhân dân Việt Nam, một trong 4 khẩu pháo cao xạ 37mm của đại đội 815, tiểu đoàn 383, trung đoàn 367, đại đoàn công pháo 351 đã bắn rơi chiếc máy bay trinh sát Meran đầu tiên của thực dân Pháp trên bầu trời Điện Biên Phủ, ngày 14 tháng 3 năm 1954. Nhân dân các dân tộc Tây Bắc mang theo lương thực, thực phẩm ủng hộ kháng chiến và lực lượng dân công hỏa tuyến bảo đảm công tác hậu cần cho chiến dịch với nhiều hình thức như gùi trên lưng, mang ngựa thồ, hoặc dùng xe đạp thồ cải tiến. Với những hiện vật gắn với những kỳ tích của cá nhân được đặt trang trọng tại những vị trí dễ nhìn, dễ quan sát và dễ giới thiệu, tuyên truyền cho khách tham quan như chiếc xe đạp thồ của ông Ma Văn Thắng. Trong chiến dịch Điện Biên Phủ, xe đạp đã được dân công sử dụng để chở lương thực. Tuy nhiên lúc đầu mỗi xe chỉ chở được từ 80 đến 100 kg, đi lại rất vất vả. Trong quá trình vận chuyển, ông Thắng đã có sáng kiến cải tiến chiếc xe đạp thồ để nâng mức chở lên 200 kg, thậm chí hơn 300 kg. Như chiếc xe ông Thắng sử dụng đã lập kỷ lục khi chở đến 325 kg. Quá trình chiến đấu gian khổ, khi phải đào hầm hào vây lấn cứ điểm địch, bộ đội ta đã có sáng kiến sử dụng con cúi trong chiến thuật đánh lấn, giúp che chắn hỏa lực bắn thẳng của địch, tạo điều kiện cho bộ đội ta xây dựng công sự, áp sát địch. Hình ảnh du khách chụp ảnh lưu niệm tại khu vực tái hiện cảnh bộ đội phất cờ chiến thắng trên nóc hầm Đờ Cát chiều 7 tháng 5 năm 1954. Điểm nhấn vô cùng ấn tượng đối với du khách là toàn bộ phía trong tầng 2 của nhà bảo tàng được thiết kế bức tranh panorama, tái hiện lại toàn bộ chiến dịch Điện Biên Phủ bằng những bức tranh được vẽ liên hoàn trên tường trong cùng một không gian. Bức tranh tái hiện 4.500 nhân vật trong trận chiến Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Nội dung bức tranh gồm 4 trường đoạn lịch sử được phân tách theo chủ đề rõ ràng như toàn dân ra trận, khúc dạo đầu hùng tráng, cuộc đối đầu lịch sử và chiến thắng Điện Biên. Trong ảnh là một cảnh thuộc trường đoạn toàn dân ra trận, mô tả toàn dân gánh gạo, thồ hàng, tiếp tế lương thực cho bộ đội đánh giặc. Tác phẩm có chiều dài 132 m, cao hơn 20,5 m, với phần mái vòm liền kề thể hiện mây, trời đã tạo ra một bức tranh có diện tích bề mặt lên đến 3.225 m². Hơn 4.500 nhân vật và khung cảnh núi rừng Tây Bắc được tái hiện một cách chân thực và sống động qua bút pháp tài hoa của gần 200 họa sĩ tốt nghiệp Đại học Mỹ thuật Việt Nam, vẽ bằng chất liệu sơn dầu trên nền vải toan, trong không gian 360 độ. Bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ đang tổ chức xem tranh theo từng đợt khách. Để đảm bảo du khách được khám phá bức tranh chân thực nhất, mỗi lượt chiếu, bảo tàng đón khoảng 30 đến 50 khách. Hình ảnh, âm thanh kết hợp với lời thuyết minh mang đến cho du khách cái nhìn toàn cảnh về trận chiến Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, trong đợt cao điểm kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, đơn vị sẽ tổ chức đón tiếp, phục vụ khách tham quan thêm một số buổi tối thứ 6 và thứ 7 hàng tuần, bắt đầu từ 19h30 đến 21 giờ. Quý vị và các bạn, chú ý nhớ ghé qua và tham quan nha. Chúc các bạn có kỳ tham quan và du lịch vui vẻ tại đây. Quý vị và các bạn, nhớ ấn thích và đăng ký kênh Hồ Sơ TV để kênh có động lực làm các video tiếp theo. Kênh Hồ Sơ TV xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.